Hoàng Anh xin kính chào và cảm ơn quý vị đến với kênh Culture Channel, kênh YouTube chính thức của tạp chí Culture, tờ tạp chí văn hóa đời sống Anh Việt đầu tiên tại Canada. Kênh mang đến những tin tức nóng và nổi bật trong ngày trên khắp Canada và thế giới. Kính chúc quý vị một ngày bình an. Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức đáng chú ý trên khắp Canada trong bản tin trưa thứ Sáu, ngày 26 tháng 7. Thưa quý vị, Thế vận hội mùa hè Paris đã chính thức bắt đầu hôm nay với lễ khai mạc độc đáo dọc theo sông Seine. Thay vì diễu hành vào sân vận động, đại diện từ hơn 200 quốc gia tham gia sẽ vào Thế vận hội trên những chiếc thuyền dọc theo sông Seine, đi qua các địa danh như là tháp Eiffel và nhà thờ Đức Bà Notre Dame. Vận động viên chạy nước rút André de Grasse và vận động viên cử tạ Mo Sharon, cả hai đều là huy chương vàng Olympic, sẽ mang quốc kỳ Canada và dẫn đầu đoàn Canada trong cuộc diễu hành nổi này. Khoảng 6.800 vận động viên sẽ di chuyển trên hơn 90 chiếc thuyền dọc theo tuyến đường dài 6 km. Dự kiến sẽ có hàng trăm ngàn khán giả đứng dọc theo bờ sông. Hiện có tin đồn rằng các ca sĩ nhạc pop như là Celine Dion và Lady Gaga, cả hai đều có mặt tại Paris và sẽ biểu diễn. Liên quan cuộc chiến ở Gaza, Thủ tướng Trudeau cùng với Thủ tướng Úc và New Zealand đã viết thư kêu gọi ngừng bắn ở Gaza. Thủ tướng Justin Trudeau cùng Thủ tướng New Zealand và Úc đã công bố một lá thư kêu gọi lệnh ngừng bắn khẩn cấp ở Gaza vào sáng thứ Sáu. Bức thư thúc giục Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu chấp nhận đề xuất ngừng bắn mới nhất được Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden ủng hộ và được Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc thông qua. Tình hình ở Gaza thật thảm khốc. Nỗi đau khổ của con người là không thể chấp nhận được, điều đó không thể tiếp tục, bức thư này viết. Các nhà lãnh đạo cũng cho biết Israel cần phải buộc những người định cư cực đoan chịu trách nhiệm về các hành vi bạo lực đang diễn ra chống lại người Palestine, đảo ngược chương trình định cư ở bờ Tây và hướng tới giải pháp hai nhà nước. Tuyên bố này được đưa ra vài giờ sau khi Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris gây sức ép với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu để giúp đạt được thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza nhằm giảm bớt đau khổ cho người dân Palestine với giọng điệu cứng rắn hơn so với Tổng thống Joe Biden. Liên quan đến nền kinh tế Canada, chính phủ liên bang đã ghi nhận mức thâm hụt 3,9 tỷ đô la trong 2 tháng đầu năm tài chính. Kết quả là trong giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 5 so với mức thặng dư 1,5 tỷ đô la trong cùng kỳ năm ngoái. Doanh thu tăng 6,5 tỷ đô la hay là 8,9%, chủ yếu là do doanh thu thuế cao hơn. Bộ Tài chính cho biết chi phí chương trình không bao gồm tổn thất bảo hiểm ròng đã tăng 10 tỷ đô la hay là 15,9%. Phí nợ công thì tăng 2,3 tỷ đô la hay là 33,8% do lãi suất cao hơn. Tổn thất bảo hiểm ròng giảm 0,4 tỷ đô la hay là 23,2%. Ông Bob Rae, đại sứ Canada tại Liên Hiệp Quốc, sẽ đứng đầu Hội đồng Kinh tế và Xã hội của Liên Hiệp Quốc. Bộ Ngoại giao Canada cho biết ông Rae đã được bầu làm chủ tịch hội đồng cho nhiệm kỳ 1 năm. Thông báo này diễn ra trùng với thời điểm Canada đảm nhiệm chức chủ tịch nhóm các nước G7 vào năm tới. Hội đồng Kinh tế và Xã hội là một trong 6 cơ quan chính của Liên Hiệp Quốc và có chức năng điều phối công việc về phát triển quốc tế. Nhiệm kỳ chủ tịch của ông Rae sẽ tập trung vào việc sử dụng trí tuệ nhân tạo một cách có đạo đức vì mục đích phát triển bền vững, di cư toàn cầu và các giải pháp tài trợ cho phát triển quốc tế. Ông Bob Rae là người Canada thứ 3 giữ chức chủ tịch của một cơ quan hiến chương Liên Hiệp Quốc. Ngân hàng lớn của Canada đang phải xử lý vấn đề về kỹ thuật, ảnh hưởng hệ thống gửi tiền trực tiếp vào ngày trả lương. Một trục trặc lớn tại Scotiabank đang gây lo ngại đáng kể cho nhiều người Canada hôm nay. Ngân hàng này đang gặp khó khăn về kỹ thuật, ảnh hưởng đến các khoản tiền gửi trực tiếp, khiến cho hàng ngàn người không nhận được tiền lương như mong đợi vào ngày lãnh lương. Scotiabank đã xác nhận vấn đề này và đang làm việc để giải quyết nhanh chóng. Báo cáo về trục trặc kỹ thuật đã tăng đột biến qua đêm với gần 5.000 khiếu nại vào sáng nay. Nhiều khách hàng đang gặp khó khăn vì họ phụ thuộc vào các khoản tiền gửi này để trang trải các chi phí thiết yếu như là thực phẩm, tiền thuê nhà và hóa đơn. Việc ngân hàng thông báo chậm trễ đã khiến sự bức xúc tăng lên. Nhiều khách hàng phải tìm đến các phương tiện truyền thông để biết thông tin. Scotiabank cam đoan với khách hàng rằng họ đang nỗ lực để khắc phục vấn đề này. Thưa quý vị, cập nhật về tình hình cháy rừng nghiêm trọng ở Jasper, mưa và nhiệt độ mát hơn sẽ giúp dập tắt đám cháy. Một nửa số tòa nhà ở Jasper đã bị thiêu rụi do hỏa hoạn. Đám cháy dự kiến sẽ tiếp tục cháy trong nhiều tuần và 36.000 ha đất đã bị thiêu rụi cho đến nay.
Mưa và nhiệt độ mát hơn đã giúp dập tắt sự lây lan của đám cháy rừng lớn đã thiêu rụi nhiều ngôi nhà ở trung tâm công viên quốc gia Jasper của Alberta. Đám cháy được mô tả là một con quái vật về quy mô và cường độ, đã san phẳng toàn bộ các khu dân cư trong thị trấn Jasper khi nó bùng phát vào cộng đồng vào tối thứ Tư. Các quan chức cam kết sẽ tận dụng thời gian tạm dừng điều kiện thời tiết bất ổn để kiểm soát ngọn lửa. Jasper nằm giữa công viên quốc gia Jasper miền núi thuộc tỉnh Alberta. Một đám cháy lớn di chuyển nhanh đã làm hư hại hoặc là phá hủy tới một nửa các công trình của thị trấn. Cơ quan Parks Canada cho biết lượng mưa từ 10mm đến 15mm đã rơi vào thứ Năm. Lượng mưa này có thể sẽ giúp duy trì hoạt động của đám cháy ở mức thấp trong 72 giờ tới. Thủ hiến Alberta Daniel Smith cho biết 1/3 và có thể lên tới một nửa số tòa nhà tại thị trấn nghỉ dưỡng lịch sử của Rocky Mountain, Jasper, đã bị thiêu rụi trong vụ cháy rừng. Thủ hiến Smith tuyên bố, chúng tôi ước tính thiệt hại về mặt cấu trúc có thể lên tới đến 50%, để bạn có thể hình dung phần nào. Bà Smith đã đưa ra bình luận này sau khi cố kìm nước mắt tại cuộc họp báo vào hôm thứ Năm, khi bà tìm cách an ủi những người dân đã được di tản khỏi thị trấn và hiện phải đối mặt với khó khăn đáng kể khi trở về. Cơ quan Parks Canada trong một tuyên bố cho biết họ sẽ cung cấp thông tin chi tiết về các công trình bị mất khi họ có thể xác nhận chính xác và có trách nhiệm về những gì đã bị cháy. Các đội cứu hỏa vẫn đang tiếp tục chiến đấu với đám cháy nhanh và dữ dội tại công viên quốc gia Jasper. Nhiều bộ trưởng liên bang bao gồm ông Stephen Gilmore, Bộ trưởng Môi trường, và Harjit Sajjan, Bộ trưởng chuẩn bị khẩn cấp, dự kiến sẽ phát biểu tại cuộc họp báo vào chiều nay. Đám cháy đã lan vào cộng đồng từ phía Nam, tiếp tục bùng phát ngoài tầm kiểm soát và kể từ đó đã hợp nhất với một đám cháy rừng đang bùng phát ở phía Bắc thành một đám cháy lớn. Tổng cộng các ngọn lửa đã thiêu rụi khoảng 36.000 hecta, nhưng việc lập bản đồ chu vi vẫn là một thách thức do gió mạnh, hành vi cháy cực đoan, mây và khói dày. Máy bay không thể bay an toàn và hình ảnh vệ tinh đã bị che khuất bởi lớp mây dày. Mặc dù mưa vào đêm qua đã giúp làm giảm nhẹ sự lây lan cháy rừng, nhưng vẫn chưa đủ để tác động có ý nghĩa đến tình hình cháy rừng nói chung, hiện vẫn đang ngoài tầm kiểm soát. Những hình ảnh xuất hiện trên mạng xã hội cho thấy nhiều tòa nhà và cơ sở kinh doanh bị thiêu rụi thành từng mảng, và xe cộ bị thiêu rụi đến tận vành bánh xe. Thành phố Calgary cùng với đội cứu hỏa từ Edmonton và Sherwood Park đã điều động lực lượng đến hiện trường hỏa hoạn. Tỉnh cũng đã yêu cầu sự giúp đỡ từ quân đội Canada và chính quyền liên bang cho biết viện trợ đang trên đường đến. Khoảng 20.000 du khách đến công viên và 5.000 cư dân của thành phố Jasper đã phải di tản khẩn cấp vào đêm thứ Hai, trước hai vụ cháy rừng đã cắt đứt mọi tuyến đường giao thông đến mọi nơi trừ phía tây của British Columbia. Một ngày sau thì họ đã được lệnh quay trở lại Alberta vì tỉnh BC đang phải đối mặt với các đám cháy của riêng mình nên không có khả năng hỗ trợ. Những người mà không có nơi ở đã được chuyển đến các trung tâm di tản ở Grand Prairie và Calgary. Tính đến sáng thứ Sáu, có 173 vụ cháy rừng đang diễn ra ở tỉnh bang Alberta, với hơn 550.000 hecta đã bị thiêu rụi kể từ khi mùa cháy rừng bắt đầu. Chất lượng không khí của thành phố Calgary đang ở mức rủi ro cao khi khói cháy rừng bao trùm thành phố. Khi Calgary và nhiều khu vực xung quanh bị bao phủ trong làn khói cháy rừng dày đặc, các bác sĩ đang cảnh báo người dân nên thực hiện các biện pháp phòng ngừa. Tính đến trưa thứ Năm thì chỉ số chất lượng không khí tại Calgary được liệt kê là 10+ hoặc là rủi ro rất cao, nhưng tình hình đang thay đổi nhanh chóng, có thể trở nên tồi tệ hơn hoặc là trở nên tốt hơn. Đến 1 giờ chiều thì chất lượng không khí được đánh giá là mức số 8, tức là rủi ro cao, và 2 giờ sau đó là mức số 6, tức là mức cao của rủi ro trung bình. Tiến sĩ Carrie Johansson, chuyên gia về bệnh phổi và phó giáo sư lâm sàng tại khoa Y của Đại học Calgary cho biết, chất lượng không khí ở Calgary hiện nay là một trong những chất lượng tệ nhất mà chúng tôi từng trải qua và từng chứng kiến. Một cảnh báo về chất lượng không khí được ban hành cho Calgary nêu rõ là mọi người nên hạn chế thời gian ở ngoài trời. Trong điều kiện khói bụi dày đặc, mọi người đều có nguy cơ bất kể tuổi tác hay là sức khỏe. Các hạt bụi mịn trong khói cháy rừng gây ra nguy cơ sức khỏe chính. Cảnh báo này nêu rõ, người khỏe mạnh nói chung có thể gặp các triệu chứng bao gồm ngứa mắt, nghẹt mũi và kích ứng cổ họng. Dịch vụ y tế Alberta đang kêu gọi bất kỳ ai gặp phải các triệu chứng liên quan đến chất lượng không khí kém, hãy gọi đến HealthLink theo số 811. Tiến sĩ Eddie Lang, trưởng khoa lâm sàng cấp cứu tại khu vực Calgary,
đã gọi mức chất lượng không khí ở Calgary là khá nguy hiểm và khuyên những người có nguy cơ cao nên ở trong nhà. Mọi người nên đóng cửa ra vào và cửa sổ khi ở trong nhà và sử dụng bộ lọc không khí chất lượng cao trên hệ thống thông gió hoặc là máy lọc không khí trong nhà để lọc các hạt bụi mịn trong không khí. Những người mà phải ra ngoài trời nên đeo khẩu trang vừa vặn, chẳng hạn như là khẩu trang N95. 24 giờ kinh hoàng khi cháy rừng thiêu rụi nhiều ngôi nhà gần cô đơn của tỉnh BC. 24 giờ qua thực sự là 24 giờ kinh hoàng đối với người dân sống gần cô đơn của tỉnh BC, nơi các quan chức cho biết một đám cháy rừng không thể kiểm soát đã phá hủy nhiều ngôi nhà cùng với các công trình khác. Theo thông tin cập nhật từ cơ quan cứu hỏa tỉnh BC vào hôm thứ Năm, đám cháy rừng Dogtooth FSR đã bùng phát với quy mô lên tới hơn 5.400 ha. 28 ngôi nhà ở Parson gần cô đơn vốn được đặt trong tình trạng báo động di tản đã nhanh chóng được đưa vào lệnh di tản. Các quan chức cho biết mọi người đều an toàn, vật nuôi và gia súc, nhưng có tới 6 ngôi nhà cùng với một số công trình đã bị cháy. Mặc dù một số lệnh di tản vừa được hủy bỏ, hơn 1.000 bất động sản vẫn đang trong tình trạng báo động di tản do đám cháy. Một số cư dân mà buộc phải di tản hiện đang ở tại Golden gần đó. Có khoảng 420 vụ cháy rừng đang xảy ra trên toàn tỉnh bang BC, bao gồm vụ cháy rừng Shetland Creek không thể kiểm soát gần cầu Spencer đã lan rộng tới hơn 22.000 ha. Những khu vực như là Golden đang có nhiệt độ mát hơn, nhưng khu vực Đông Nam vẫn có thời tiết nóng và khô. Với một số cơn giông trong khu vực, các chuyên gia dự đoán sẽ có gió giật trước và sau những cơn giông đó và có thể thổi bùng các đám cháy rừng hiện có và làm tăng nguy cơ cháy rừng. Trong khi đó, 3 cơn lốc xoáy đã được xác nhận ở phía nam của Montreal. Một cơn lốc xoáy đã lật đổ một chiếc xe truck và làm bật gốc nhiều cây ở Broza, thuộc bờ nam của Montreal vào đêm thứ Tư. Cơ quan khí tượng xác nhận rằng một cơn lốc xoáy đã chạm đất lúc 8 giờ 12 tối. 2 cơn lốc xoáy khác đã được xác nhận ở Saint-Hippolyte, phía bắc của Montreal và Cap-Santé, phía tây thành phố Quebec. Tại Saint-Hippolyte, vào khoảng 4 giờ chiều, cây cối bị bật gốc, cơ sở hạ tầng bị hư hại và mưa đá 2 cm đã rơi xuống. Tại Cap-Santé, cơn bão đã đi qua vào đầu buổi tối, gây ra thiệt hại đáng kể cho một trang trại. Cơ quan môi trường Canada đang nỗ lực xác định mức độ nghiêm trọng của vấn đề này. Những trận mưa lớn đổ bộ vào miền nam của Quebec vào đêm thứ Tư. Đáng chú ý nhất là ở Montreal, Laurentians, Lanaudier và Montérégie. Cảnh sát đã công bố một đoạn video mới về một vụ cướp xe có vũ trang trắng trợn xảy ra ở khu vực Richmond Hill, Toronto vào chiều thứ Tư. Vụ việc xảy ra vào khoảng 5 giờ chiều tại một bãi đậu xe gần Highway 7 East và Leslie Street. Nạn nhân đã đậu xe bên ngoài một quảng trường ở khu vực này. Trong video thì một nghi phạm đeo mặt nạ, mặc đồ đen, được nhìn thấy bước ra khỏi ghế hành khách của một chiếc SUV màu đen và đi về phía xe của nạn nhân. Sau đó thì nghi phạm mở cửa bên tài xế của một chiếc SUV Mercedes màu đen đời 2023 và dường như là có một cuộc trò chuyện ngắn với người bên trong. Sau đó thì đoạn video cho thấy nghi phạm với tay vào bên trong xe. Vài giây sau, tài xế ra khỏi xe và chạy về phía một cửa hàng gần đó. Cùng lúc đó, nghi phạm được nhìn thấy ngồi vào ghế lái và nhanh chóng rời khỏi bãi đậu xe, cùng với một chiếc xe tẩu thoát, được cho là một chiếc Honda CR-V dẫn đầu. Toàn bộ vụ việc chỉ diễn ra trong khoảng 1 phút. Cảnh sát cho biết nghi phạm đã mang theo dao khi tiếp cận nạn nhân và đòi chìa khóa, mặc dù không có thương tích nào được báo cáo. Sau đó thì chiếc xe tẩu thoát là chiếc Honda CR-V đã được tìm thấy bị bỏ lại ở thành phố Mississauga. Các nhà điều tra sau đó biết rằng nó đã bị đánh cắp ở Toronto vào ngày hôm trước. Trong khi đó thì chiếc xe SUV Mercedes của nạn nhân sau đó đã được tìm thấy bị bỏ lại ở thành phố Toronto. Cảnh sát cho biết họ vẫn chưa bắt được nghi phạm, không có mô tả nào về nghi phạm được công bố. Các nhà điều tra đang kêu gọi bất kỳ nhân chứng nào ra trình diện. Các sĩ quan cũng muốn nói chuyện với bất kỳ ai có thể có video giám sát hoặc cảnh quay từ camera hành trình trong khu vực vào thời điểm xảy ra vụ việc. Tỉnh bang Saskatchewan đứng đầu danh sách tội phạm nghiêm trọng trong năm thứ 25 liên tiếp. Một báo cáo mới của Thống kê Canada cho thấy, tỉnh bang Saskatchewan một lần nữa dẫn đầu cả nước về chỉ số mức độ nghiêm trọng của tội phạm, gọi là CSI.
Tỉnh này hiện luôn đứng đầu danh sách này kể từ khi cơ quan liên bang bắt đầu báo cáo dữ liệu vào năm 1998. Thành phố Saskatoon xếp ở vị trí thứ 8 và Regina ở vị trí thứ 9 trong danh sách 41 khu vực đô thị được khảo sát về mức độ nghiêm trọng của tội phạm. Các thành phố này cao hơn mức trung bình toàn quốc và đã luôn như vậy trong 25 năm qua. Chỉ số CSI đo lường số lượng tội phạm được cảnh sát báo cáo trên 100.000 người, kết hợp với thang đo mức độ nghiêm trọng của tội phạm. Chỉ số mức độ nghiêm trọng của tội phạm được đo lường khác với tỷ lệ tội phạm chung. Thống kê Canada cho biết chỉ số được đo bằng cách chỉ định trọng số dựa trên mức độ nghiêm trọng của tội phạm, chẳng hạn như là một vụ giết người có tác động gấp khoảng 280 lần so với một vụ trộm tài sản. Trên cả nước, những nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng tội phạm bạo lực bao gồm số vụ tống tiền tăng 35%, số vụ tấn công bằng vũ khí hoặc là tấn công gây thương tích tăng 7% và số vụ cướp tăng 4%. Trên khắp cả nước, số vụ tội phạm thù hận do cảnh sát báo cáo đã tăng 32% vào năm ngoái, và những vụ nhắm vào chủng tộc chiếm chưa đến một nửa số đó. Theo một nghiên cứu mới cho biết 2 tỉnh ven biển nằm trong số những tỉnh có tình trạng làm việc quá sức nhất ở Canada. Nghiên cứu được thực hiện bởi tổ hợp luật sư thương tích Fresler tại tỉnh bang Alberta để xác định giờ làm việc cho từng tỉnh của Canada. Đứng đầu danh sách là Newfoundland and Labrador, trung bình là 38,18 giờ làm việc một tuần. Đứng ngay sau ở vị trí thứ 2 là Prince Edward Island với mức trung bình người lao động làm việc là 37,36 giờ một tuần. Vị trí thứ 3 là New Brunswick với mức trung bình hàng tuần là 36,87 giờ làm việc trên tất cả các lĩnh vực công việc. Tỉnh bang Nova Scotia đứng ở vị trí thứ 6 với thời gian làm việc trung bình một tuần là 36,06 giờ một tuần. Ở cả 3 tỉnh Maritimes này, tài nguyên thiên nhiên, nông nghiệp và sản xuất liên quan là những ngành phải làm việc quá sức nhất, trung bình gần 50 giờ một tuần. Walmart Canada tăng lương theo giờ cho 40.000 công nhân. Walmart Canada cho biết họ đã đầu tư 53 triệu đô la để tăng lương theo giờ cho khoảng 40.000 nhân viên cửa hàng vào đầu tháng này. Động thái này diễn ra vào thời điểm Walmart đã tăng cường đầu tư trong vài tháng qua cho các nhân viên cửa hàng tại Hoa Kỳ để giữ chân thêm nhân viên. Nhà bán lẻ này đã tăng lương trung bình hàng năm và tiền thưởng cho các quản lý cửa hàng tại Hoa Kỳ từ ngày 1 tháng 2. Vào tháng 6, công ty cho biết họ sẽ trả tiền thưởng cho những nhân viên làm việc theo giờ tại các cửa hàng ở Mỹ, bao gồm những nhân viên tại hiệu thuốc và cửa hàng Vision Center, một động thái có thể tăng lương cho 700.000 nhân viên tuyến đầu của công ty. Walmart Canada điều hành chuỗi hơn 400 cửa hàng trên toàn quốc và tuyển dụng hơn 100.000 nhân viên. Công ty này cũng cho biết họ đang đầu tư vào các thiết bị cầm tay kỹ thuật số dành cho nhân viên cửa hàng để giúp họ tra cứu sản phẩm nhanh hơn. Khi xe scooter điện e-scooter đang tràn ngập trên các con phố từ bờ biển phía tây Vancouver đến bờ biển phía đông của Nova Scotia, được coi là phương tiện di chuyển tiện lợi và thân thiện với môi trường. Tuy nhiên, sự phổ biến mới này đi kèm với những rủi ro lo ngại ngày càng tăng về vấn đề an toàn, khi các bác sĩ phòng cấp cứu ER cảnh báo về những nguy hiểm khi sử dụng xe scooter điện do có báo cáo về sự gia tăng các ca thương tích liên quan. Bác sĩ Radku Venugopo, bác sĩ cấp cứu tại Toronto cho biết, là bác sĩ cấp cứu trên khắp cả nước, chúng tôi đang chứng kiến những ca thương tích đáng kinh ngạc do xe scooter điện gây ra. Chúng bao gồm xương đòn bị vỡ cần phải phẫu thuật, mắt cá chân bị phá hủy và xuất huyết nội ở não. Bác sĩ Venugopo cho biết đội nón bảo hiểm, bảo vệ cổ tay và tránh chạy quá tốc độ là điều cần thiết để bảo đảm an toàn khi sử dụng xe scooter điện. Nhưng nhiều người lại bỏ qua những biện pháp phòng ngừa này. Ông lưu ý rằng nhiều bệnh nhân đã bị thương do lái xe scooter điện ở tốc độ cao mà không đội nón bảo hiểm. Bệnh viện Nhi Montreal cũng đã đưa ra cảnh báo vào tuần trước. Trong 3 tháng qua, bệnh viện đã ghi nhận 7 trường hợp liên quan đến xe scooter điện. Con số này tăng so với tổng số 8 trường hợp vào năm ngoái. Các bệnh viện đang điều trị chấn thương do xe điện ở trẻ em chỉ mới 5 tuổi thường không đội nón bảo hiểm. Luật về xe scooter điện ở Canada như thế nào? Luật liên quan đến xe scooter điện không chỉ khác nhau giữa các tỉnh mà còn khác nhau giữa các thành phố trên khắp Canada. Ở Vancouver thì người đi xe phải ít nhất 16 tuổi, đội nón bảo hiểm, dắt xe scooter điện khi đi trên vỉa hè, sử dụng chuông khi vượt qua người khác
bảo đảm là không vượt quá 25 km/h và không được phép chở thêm hành khách. Trong khi đó, xe scooter điện bị cấm ở các thành phố khác trong tỉnh, chẳng hạn như là ở Surrey của tỉnh BC. Ở tỉnh bang Alberta, trong khi các chương trình chia sẻ xe scooter được phép ở một số thành phố, thì xe scooter điện cá nhân không được phép đi trên vỉa hè hoặc là đường công cộng do thiếu sự chấp thuận của tỉnh để sử dụng ngoài phạm vi tài sản riêng. Việc đội nón bảo hiểm không phải là bắt buộc theo luật định ở tỉnh bang này. Còn ở tỉnh bang Ontario, xe scooter điện được phép lưu thông ở một số thành phố nhưng có một số hạn chế. Người đi xe phải ít nhất 16 tuổi và đội nón bảo hiểm xe đạp nếu dưới 18 tuổi. Tốc độ giới hạn ở mức 24 km/h và vỉa hè không được phép đi xe điện. Tương tự như ở British Columbia, một số thành phố của Ontario như là Mississauga và Oshawa đã chấp nhận xe scooter điện, trong khi Toronto đã lựa chọn lệnh cấm tạm thời. Ở tỉnh bang Quebec, người dân có thể đi xe scooter điện nếu ít nhất là 14 tuổi, phải đội nón bảo hiểm và tuân thủ giới hạn tốc độ. Và nếu người sử dụng ở độ tuổi từ 14 đến 17 sẽ cần có giấy phép đặc biệt để đi xe scooter điện, xe đạp điện hoặc là xe đạp moped. Một người phụ nữ ở Yukon may mắn thoát khỏi cuộc tấn công của gấu nhờ vào chiếc kẹp tóc. Một người phụ nữ ở Yukon tin rằng chiếc kẹp tóc, chiếc hair clip, đã giúp cô thoát khỏi cuộc tấn công của gấu. Vào ngày 30 tháng 6, Vanessa Chaput đang chạy cùng chú chó Luna của mình dọc theo một con đường mòn gần Hennis Junction ở Yukon, thì chạm mặt với 3 con gấu xám Bắc Mỹ. Lớn lên ở vùng đất có gấu, cô đã học được cách tôn trọng loài động vật có vú to lớn này. Khi gặp 3 con gấu, Chaput cho biết cô đã cố gắng tạo không gian cho chúng, nhưng con chó của cô đã tháo dây xích và đuổi theo 2 con gấu còn lại đã tấn công cô. Khi con gấu quật tôi xuống với đầu trong miệng nó, suy nghĩ đầu tiên của tôi là phải bảo vệ các bộ phận quan trọng của cơ thể. Vì vậy tôi đã nằm thẳng xuống ở tư thế bào thai, Chaput chia sẻ trong cuộc phỏng vấn. Vị cứu tinh của tôi là Walmart, cô nói vừa giơ chiếc kẹp tóc bằng nhựa cỡ lòng bàn tay mà cô đang đeo lúc đó. Khi chiếc kẹp tóc bị vỡ bên trong miệng con gấu, Chaput tin rằng chiếc kẹp có thể đã làm con gấu choáng váng. Đó là lúc con gấu thả cô ra. Chaput đã trốn sau một cái cây, nhưng con gấu lại lao vào cô trước khi con chó Luna đã đánh lạc hướng nó. Nếu không phải vì con chó của tôi sủa thì con gấu đã đến và kết liễu mạng sống của tôi rồi, Chaput kể lại. Cô cho biết mình bị thương và đầy máu. Cô đi về phía xa lộ, nơi cô gọi 911, và chồng cô đã đến đón. Cô đã phải nằm viện nhiều tuần. Cánh tay phải của cô có rất nhiều vết thương, xương bị gãy và tổn thương thần kinh. Vào thời điểm xảy ra vụ việc, một khu cắm trại gần đó đã được di tản, và các nhân viên bảo tồn đã cho an tử 3 con gấu có đặc điểm trùng khớp với mô tả về những người liên quan. Bất chấp sự việc này, Chaput không hề tức giận mà còn lên tiếng trước công chúng, để những người khác có thể học hỏi từ kinh nghiệm của cô. Kim Tichenor, chủ tịch của Bear Safety and More, cho biết các vụ tấn công của gấu đang gia tăng và người dân Canada cần hiểu các biện pháp bảo vệ gấu. Bà chỉ ra rằng 3 con gấu trong trường hợp này được biết là đã ở trong khu vực này trong 2 mùa gấu gần đây nhất và đã tích cực ăn thực vật. Bà Tichenor gợi ý rằng bất kỳ ai đi vào vùng đất có gấu, dù là gấu đen hay là gấu xám, đều nên tạo ra tiếng động. Bà cho biết là cứ vài phút khi bạn đi bộ, chạy hoặc là đạp xe, hãy hét lớn để nếu có gấu nào đi trước bạn trên đường mòn thì chúng sẽ nghe thấy. Bà cũng khuyến khích mọi người nên mang theo bình xịt hơi cay trong bao da. Vì vậy nếu bạn có một cuộc chạm trán ở cự ly gần, bạn có thể thoát ra rất nhanh chóng. Bà Tichenor cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đi du lịch theo nhóm, giữ trẻ em ở gần và xích chó lại. Lưu ý rằng chó có thể chạy theo gấu, khiến chúng có thái độ phòng thủ và tấn công con vật hoặc là chủ của chúng. Con đường Taylor Swift sẽ đến Toronto khi siêu sao đưa chuyến lưu diễn Eras đến thành phố. Hãy gọi thành phố này là Toronto của Taylor, ít nhất là trong 1 tháng. Các thành viên Hội đồng thành phố Toronto đã bỏ phiếu để tạm thời đánh dấu một tuyến đường qua trung tâm thành phố bằng các biển báo vinh danh siêu sao Taylor Swift. Động thái này diễn ra khi nữ ca sĩ mang chuyến lưu diễn Eras đến thành phố vào cuối năm nay. Theo đó, một tuyến đường từ Rogers Center, nơi Swift sẽ biểu diễn, đến quảng trường Nathan Phillips, nơi có tòa thị chính,
sẽ là con đường Taylor Swift Way trong tháng 11. Sự kiện này sẽ được đánh dấu bằng các biển báo và thành phố cũng sẽ lắp đặt một biển báo tại Rogers Center với tên gọi là số 1 Taylor Swift Way trong tháng này. Swift dự kiến sẽ biểu diễn 6 buổi diễn tại trung tâm Rogers của Toronto trong 2 tuần, từ ngày 14 đến 16 tháng 11 và từ 21 đến 23 tháng 11. Người Canada sẽ sớm được sử dụng Wi-Fi miễn phí trên các chuyến bay của WestJet. Bạn sẽ sớm có thể chơi game trực tuyến hoặc là xem Netflix và thư giãn mà không cần phải tải xuống chương trình yêu thích trên các chuyến bay của WestJet. Hãng hàng không này đã công bố quan hệ đối tác với Telus để cung cấp dịch vụ Internet tốc độ cao và miễn phí trên các chuyến bay. Wi-Fi trên máy bay sẽ được cung cấp bởi Starlink, chòm sao vệ tinh lớn nhất thế giới, cung cấp quyền truy cập Internet trên toàn thế giới. Tuy nhiên có một chút khó khăn để có thể truy cập Wi-Fi miễn phí trên máy bay. Theo tuyên bố của giám đốc điều hành hãng hàng không này, quyền lợi cao cấp này sẽ được cung cấp miễn phí cho các thành viên WestJet Rewards. Bạn có thể tạo tài khoản miễn phí tại trang web westjet.com của hãng này. WestJet cho biết sẽ bắt đầu cung cấp Wi-Fi miễn phí vào tháng 12 năm 2024. Việc lắp đặt sẽ hoàn tất trên đội bay thân hẹp hiện đại của WestJet vào cuối năm 2025 và tất cả máy bay thân rộng sẽ được nâng cấp vào cuối năm 2026. Có 10 hoạt động miễn phí tại Toronto vào cuối tuần này, từ xem phim ngoài trời đến bảo tàng. Có rất nhiều hoạt động miễn phí sắp diễn ra ở Toronto. Từ lễ hội mùa hè đến xem phim ngoài trời và lớp học khiêu vũ, thành phố có rất nhiều hoạt động thú vị mà bạn không mất một xu nào. Sau đây là 10 hoạt động miễn phí có thể làm ở Toronto vào cuối tuần này, từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 7. Thứ nhất là hoạt động thể chất. Thời gian là từ ngày 27 tháng 7, từ 10 giờ sáng, tại số 8 Aggie Hawk Gardens, Toronto. Bạn có thể bắt đầu cuối tuần của mình bằng một số hoạt động bằng cách đến CF Shops tại Don Mills Fitness Series. Các lớp học vào thứ Bảy có chương trình huấn luyện sức mạnh và vận động. Các buổi học kéo dài 45 phút này diễn ra tại Aggie Hawk trước tiệm Roots. Bạn sẽ muốn mang theo thảm tập yoga và bình nước khi đến lớp. Thứ hai là đi đến một lễ hội âm nhạc từ 25 đến 27 tháng 7 tại Queen Street East ở Toronto giữa Woodbine và Beach Avenues. Bạn có thể tận hưởng một ngày tràn ngập âm nhạc tại Street Fest vào cuối tuần này. Lễ hội đang biến đoạn đường giữa Woodbine và Beach Avenues thành điểm đến âm nhạc tuyệt vời. Sự kiện có sự góp mặt của nhiều ban nhạc và nhạc sĩ biểu diễn trực tiếp và bạn có thể nghe mọi thể loại nhạc, từ nhạc jazz đến nhạc rock. Bạn cũng có thể tận hưởng thiên đường ẩm thực và thưởng thức các món ăn ngon từ các nhà hàng và xe bán đồ ăn xung quanh. Sẽ có nhiều gian hàng tại chợ nơi bạn có thể mua sắm, hàng thủ công, mỹ nghệ hoặc thời trang. Thứ ba là đi xem phim ngoài trời, ngày 27 tháng 7, 9 giờ tối, tại 289 Sovereign Avenue ở Toronto. Cuối tuần này hãy đến Sovereign Park để xem phim ngoài trời miễn phí. Bộ phim đang chiếu là The Lunchbox và bạn có thể trải ghế hoặc là chăn để thưởng thức chương trình. Từ 6 giờ 30 đến 8 giờ 30, bạn có thể thưởng thức pizza tại lò đốt củi của quán ăn Ý địa phương Alimentary. Ngoài ra thì Snack Shack còn cung cấp popcorn, đồ ăn nhẹ và nước ngọt để mua trước và trong khi chiếu phim. Trước khi bộ phim bắt đầu thì bạn có thể xem một chương trình hài kịch độc thoại trực tiếp. Thứ tư là thưởng thức lễ hội âm nhạc sống động ngày 27 đến 28 tháng 7 tại 955 Lakeshore Boulevard West. Lễ hội âm nhạc mùa hè sẽ trở lại vào năm thứ 5 với nhiều chương trình đa dạng. Lễ hội âm nhạc kéo dài 2 ngày này bao gồm các buổi hòa nhạc của 4 ban nhạc, từng đoạt giải thưởng và 4 nhóm a cappella, và bạn có thể nghe nhiều thể loại nhạc từ nhạc jazz đến nhạc pop. Thứ năm là khám phá bảo tàng Royal Ontario Museum 2 tháng 7 đến 2 tháng 9 tại 100 Queen's Park. Tại sao bạn cần phải đến? Không cần phải tốn nhiều tiền để khám phá bảo tàng. Mùa hè này, tầng 9 của Royal Ontario Museum sẽ được mở cửa miễn phí và bạn có thể khám phá một số khu vực và triển lãm mà không phải trả một xu nào. Các phòng trưng bày và triển lãm miễn phí để tham quan bao gồm phòng trưng bày Kerala, First Peoples, Hàn Quốc và Trung Quốc. Bảo tàng cũng sẽ có chương trình nhạc sống, sân khấu và khiêu vũ trong suốt mùa. Hoạt động thứ 6 là vui chơi tại lễ hội đường phố ngày 27 tháng 7 từ 11 giờ sáng đến 12 giờ sáng tại Washington Street giữa Dundas Street West và Queen Street West.
Ozfest sẽ trở lại Toronto lần thứ 6 và sẽ có trải nghiệm không có phương tiện trên phố Washington Street, giữa phố Dundas Street West và đường Queen Street West. Ngày mới sẽ bắt đầu bằng hoạt động về sức khỏe và thể chất vào buổi sáng, với nhiều mặt hàng được bày bán từ các doanh nghiệp và nghệ nhân địa phương trong suốt cả ngày. Bạn có thể dùng bữa tại hơn 25 sân hiên rộng rãi và thưởng thức chương trình âm nhạc và giải trí suốt cả ngày cho đến tận tối. Sự kiện này thân thiện với chó nên bạn có thể mang theo cún cưng của mình để tham gia chuyến đi chơi vui vẻ. Thứ Bảy là đi đến chợ Kensington, Chủ nhật cuối cùng của mỗi tháng từ tháng 5 đến tháng 10 tại Kensington Market ở Toronto. Chợ Chủ nhật đã trở lại tại chợ Kensington. Khu vực nổi tiếng này sẽ chuyển mình với những con phố không có xe hơi, chương trình giải trí trực tiếp và những món ăn ngon. Bạn có thể thưởng thức các món ăn đặc biệt, nghệ sĩ biểu diễn và nhiều hơn thế nữa. Có rất nhiều cửa hàng đầy màu sắc, nhà hàng hấp dẫn và không gian thú vị để bạn khám phá trong chuyến tham quan chợ. Thứ 8 là xem phim dưới bầu trời đầy sao, miễn phí, chấp nhận quyên góp, ngày 28 tháng 7, 6 giờ chiều, tại 750 Bloor Street West. Tận hưởng đêm Chủ nhật của bạn bằng cách đến công viên và xem phim dưới bầu trời đêm. Triển lãm ảnh ngoài trời Toronto sẽ diễn ra tại công viên Christie Pitts vào Chủ nhật này, và đây là cách hoàn hảo để kết thúc cuối tuần của bạn. Phim của tuần này là Taxi của Jafar Panahi, cùng với 2 phim ngắn One Leg In, One Leg Out và Overtime. Mang theo mền, ghế và một ít đồ ăn nhẹ để có trải nghiệm thoải mái hơn. Sẽ có những người bán đồ ăn tại sự kiện, vì vậy bạn có thể mua một ít đồ ăn và đồ uống cho buổi biểu diễn. Thứ 9 là dành một ngày ở Union, từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 25 tháng 8, ở 65 Front Street West. Sự kiện Union Summer do TD Bank tổ chức sẽ diễn ra cho đến cuối tháng 8 và có rất nhiều điều thú vị. Lễ hội này có 60 ngày hoạt động ngoài trời miễn phí, bao gồm âm nhạc, biểu diễn trực tiếp, nhiều gian hàng ẩm thực hấp dẫn, đồ uống, món tráng miệng và nhiều hoạt động khác để chào mừng mùa hè tại thành phố. Với tầm nhìn ra tháp Sian, nhạc sĩ, DJ và nhiều hoạt động giải trí khác, đây là nơi thú vị để tận hưởng ánh nắng mùa hè. Và thứ 10 là Get Groovy ngày hôm nay, ngày 26 tháng 7, 7 giờ tối, tại 210 Lair Drive ở Toronto. Bạn có thể nhảy múa suốt đêm vào thứ 6 hôm nay tại Inside Out Health Plus Fitness Studio. Địa điểm này tổ chức các lớp học nhảy miễn phí dành cho người mới bắt đầu, và bạn có thể nhảy theo các bài hát của những nghệ sĩ nổi tiếng như là Taylor Swift, Drake, Ariana Grande và nhiều nghệ sĩ khác. Sau đây là phần cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái. Thưa quý vị, hiện đồng đô la Canada đang có mức giá là 0,7236 đô la Mỹ và bằng 0,6668 đồng euro. 1 đô la Canada tương đương 18.409 đồng Việt Nam, 1 đô la Mỹ tương đương 25.441 đồng Việt Nam. Giá vàng là 2.377,26 đô la Mỹ một ounce, tương đương 3.285 đô la Canada. Và đó là những tin tức Canada nổi bật trong ngày. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kênh Culture Channel có video tin tức Canada và thế giới nổi bật trong ngày, được cập nhật mới hàng ngày. Kính mời quý vị đón theo dõi. Và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh. Kính chúc quý vị luôn nhiều sức khỏe và bình an và kính chào tạm biệt.